Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng Lightroom 5 để chỉnh sửa cái hình ảnh có tông màu vàng nhạt, kiểu màu Hàn Quốc, giống như các bạn thấy trong các quảng cáo bán hàng thời trang như thế này. Rất phù hợp với những studio làm ảnh cưới theo phong cách Hàn Quốc hoặc là những shop quần áo. Các bạn có thể thấy là những cái bức ảnh này có một đặc điểm chung là có màu vàng nhạt, hình ảnh mịn màng. Thì chúng ta sẽ bắt đầu. Đầu tiên các bạn mở Lightroom. Ở đây tôi dùng phiên bản Lightroom 5. Thì trước tiên tôi sẽ nhập một vài cái hình mẫu đã tải sẵn về từ trên mạng. Ta sẽ bắt đầu với lại một hình ảnh tương đối khó như tấm này. Nó bị ám vàng và hình ảnh độ tương phản nó quá cao so với những tấm hình mà chúng ta vừa xem mẫu. Đây, các bạn có thể thấy sự khác biệt giữa hai cái hình này rất là rõ ràng. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chỉnh sửa cái hình ảnh này bằng vài thao tác đơn giản trong Lightroom. Đây, cái phong cách đầu tiên tôi đã lưu ý, thì để chỉnh được phông màu nhạt Hàn Quốc thì trước tiên chúng ta nên tác động vào thanh contrast. Các bạn nên giảm cái độ tương phản của hình ảnh xuống, nó sẽ làm hình ảnh dịu lại như các bạn thấy. Còn nếu bạn kéo ngược lên thì độ tương phản nó sẽ rất gắt, những cái ảnh sẽ rất gắt. Bạn nên kéo giảm xuống tùy hình ảnh. Ở đây tôi giảm xuống khoảng là âm 29. Trong ảnh thì các bạn cũng để ý 4 cái thanh highlight, shadow, white và black. Như vùng chúng ta xem một số ảnh mẫu thì chúng ta sẽ thấy là cái vùng shadow nó sáng, thì đầu tiên chúng ta sẽ tác động vào thanh shadow. Chúng ta kéo sáng thanh shadow lên. White và black các bạn cũng kéo tăng lên. Thanh clarity thì cái sự độ nổi khối của cái ảnh các bạn nên giảm xuống một chút tùy ảnh. Nếu mà giảm xuống quá bạn sẽ khiến cái hình ảnh nó bị bệt, cho nên các bạn chỉ kéo cái thanh này nhẹ thôi. Ở đây tôi kéo giảm xuống âm 7. Nhìn chung là những cái ảnh có tông màu Hàn Quốc thì cái độ bão hòa màu nó rất là thấp. Bạn đây có thể thấy là cái màu nó không có sặc sỡ, cho nên chúng ta sẽ giảm saturation xuống. Tuy nhiên khi mà giảm saturation xuống thì có thể khiến cái hình ảnh nó màu nhợt nhạt. Các bạn kéo vibrate lên bù lại, có thể thấy là màu nó không có gắt. Ở đây tôi sẽ để before và after cho các bạn dễ theo dõi. Tiếp theo các bạn xuống thanh can thiệp vào màu sắc. Các bạn có thể thấy là màu Hàn Quốc thì tông màu cam và vàng nó khá là mạnh, cho nên các bạn kéo cam và vàng lên một chút tùy ảnh, và đồng thời cũng kéo sáng cái độ sáng của hai màu này lên. Các bạn can thiệp tiếp theo là vào phần detail. Các bạn tăng nét, tuy nhiên chỉ nên tăng nét vừa phải. Nếu tăng nét quá các bạn sẽ khiến cái ảnh nó nhìn bị rỗ, rất là khó chịu. Nó không giống với lại cái phong cách của chúng ta đang thử thực là. Bạn giảm detail xuống, tăng masking lên. Nói chung là những cái này các bạn nên tăng tùy ảnh, không có một cái chuẩn mực nào hết. Và quan trọng nhất là các bạn nên tăng noise reduction. Cái này sẽ khiến cái ảnh mịn lên như các bạn thấy.
đối chiếu hai ảnh trên lúc này. Da và màu của mẫu nó mịn hơn cái ảnh gốc rất là nhiều. Tuy nhiên các bạn có thể thấy là cái màu hồng màu đỏ nó hơi có nổi lên quá. Các bạn trở lại cái thanh can thiệp màu sắc, đó là HXL. Các bạn giảm đỏ, giảm tím và hồng xuống một chút, magenta và purple. Xin lỗi là các bạn giảm cái độ bão hòa màu của đỏ, purple và magenta xuống và tăng cái độ sáng của ba cái màu này lên. Các bạn có thể thấy là cái ảnh nó dịu rất là nhiều, nó tương đối là gần giống những cái hình ảnh chúng ta đang thử thực hiện làm theo. Các bạn có thể so sánh. Đây, mình thấy là after và tấm. Em đi cái khóc liền. Rồi, đó là tấm đầu tiên chúng ta thử thực hiện. Bây giờ chúng ta sẽ thử thực hiện cái màu vừa rồi với một bức ảnh mà nó tông nó ngược lại với cái ảnh này, đó là tông xanh. Tấm này nó là tông vàng và kéo về tông Hàn Quốc. Thì chúng ta sẽ thử thực hiện với tấm này. Đây là trước và sau khi chúng ta thực hiện những thao tác trên. Bây giờ chúng ta sẽ reset tấm này và chúng ta làm lại từ đầu. Cái này nó tông nó xanh, và chúng ta sẽ làm lại. Các bạn có thể thấy là cái tấm này đầu tiên là nó hơi hồng một chút, các bạn nên trả không trước khi chúng ta bắt đầu làm. Cũng như bước trên cái đầu tiên chúng ta giảm độ tương phản xuống, sau đó chúng ta can thiệp vào thanh shadow qua và black tùy hình. Nói chung black đừng có kéo lên quá thì nó sẽ khiến cái tấm ảnh bị đục này, như các bạn thấy. Chúng ta kéo vừa phải thôi, thanh quai cũng vậy. Mình giảm clarity xuống, tương tự như những tấm ảnh lúc nãy chúng ta vừa làm. Giảm saturation và tăng vibrance. Ta có thể thấy là bức ảnh nó đã dịu lại về màu sắc. Chúng ta qua thẻ saturation, kênh HXL, tăng kênh cam, tăng kênh vàng, tương tự như lúc nãy. Giảm kênh đỏ, purple và magenta. Qua thẻ Lumia, tăng sáng những cái kênh này. Xong chúng ta xuống thẻ detail, chúng ta còn tăng nét, giảm detail, tăng masking và tăng noise reduction. Rồi xong, bây giờ chúng ta sẽ so sánh ảnh trước và sau đi. Chỉnh sửa. Các bạn có thể thấy là cái tông màu da của mẫu nó mịn hơn rất là nhiều. Nếu các bạn có thể có thấy cái hình ảnh này, cái màu da của mẫu nó hơi không đẹp thì các bạn trở lại thẻ saturation, các bạn tăng tông màu cam và một chút cho màu da nó ra giống da người châu Á. Nếu các bạn muốn chỉnh luôn cả tông của tấm ảnh này nó hơi ấm một chút thì các bạn
tăng tempo lên. Ở đây 5.500 tôi sẽ tăng 5.600. Ở đây tôi thấy vẫn chưa hài lòng, tôi tăng lên 5.800. Đây, tôi có thể nói đã có một cái vàng nhạt đặc trưng. Nếu các bạn muốn vàng hơn như thế này chẳng hạn, thì các bạn tiếp tục tăng sample lên, các bạn sẽ ra một cái tông màu vàng. Ở đây tôi không thích quá vàng đây, cho nên tôi chỉ tăng nhẹ thôi. Các bạn tăng mạnh thì cái hình ảnh nó sẽ vàng mạnh hơn. Đây, các bạn có thể thấy nó đã nền ná giống nhau. Đôi khi các bạn thấy là cái độ tương phản bên ảnh mẫu của tôi nó cao hơn, thì các bạn có thể kéo cái thanh contrast này tăng lên, thì nó sẽ bù đắp lại cái độ tương phản. Đây, chẳng hạn như thế này, thì các bạn kéo cái thanh black xuống thì nó sẽ ra cái màu tóc nó thấm hơn. Đấy, đậm đà hơn. Túc của tôi đến đây là kết thúc. Hy vọng các bạn ủng hộ để sau này tôi tiếp tục làm kết thúc hay hơn. Cảm ơn các bạn.